Xin chào các bạn quay trở lại với kênh chia sẻ IT được thực hiện bởi Viettech Group. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ một cái kinh nghiệm thực tế xử lý lỗi là gì? Xử lý lỗi một cái user cài ActiveSync trên cái điện thoại mà nó không có xin được cái email, nói chung là lỗi ActiveSync mobile trên MailChimp. Thì cậu sáng ví dụ mình có cấu hình hết mọi thứ, cấu hình mail rồi nhận ok hết rồi, tuy nhiên mà mình bị vướng vấn đề cái chỗ là mail nó không xin được. Ví dụ như để chờ tôi tí, tôi sẽ gửi một cái hình cho các bạn xem. Có một cái ông bạn tôi ở Hà Nội, ông đang bị lỗi bị lỗi được cái tôi sẽ vào Drive, ví dụ như cái mail đây mà nó không có xin được, Drive cho lấy file, lấy một cái hình cho các bạn xem. Đây, mở cái hình luôn. Sau khi cài đặt thành công á, nói chung là cài ok đó, thì ví dụ như ở trên nè, nó báo lỗi nè, chứ còn nó không có xin ra những cái thư mục đó. Một kiểu lỗi của mình là như vậy, thấy chưa? Nghĩa là nó không xin được, cho nên không thấy được mấy cái thư mục như là inbox, như là send item, không? Không, ở đây á, là nó lỗi nè, là không xin được. Trường hợp ở trên, ở trên là ok nè, ở trên là ok, trường hợp này là bình thường. Rồi, trường hợp này là hộp thư này đang bị lỗi cũng cùng domain, có nghĩa là nó lỗi user AD, cho nên nó không xin được. Cũng có hình nhận ha, nhưng mà nó lại không xin được các cái folder info của email như inbox, send item. Ok, đó, tôi dẫn chứng cho các bạn coi. Đó, trường hợp đó là ID. Thì quay lại cái này đó, tức là nó có đây này, rõ ràng là nó chỉ xin, nó bị lỗi nha các bạn. Đó, đầu tiên thì tôi sẽ làm cái ngữ cảnh các bạn khảo sát ha. Đầu tiên là lỗi không xin được các cái mục folder đấy, info của email như là inbox, rồi inbox xin item. Rồi khảo sát xong, bây giờ chúng ta xử lý. Đây là cái kinh nghiệm tôi đã xử lý rồi, cho nên tôi biết. Đây là lỗi của AD, chúng ta vào AD. Đây là lỗi nó bị giống như dạng nó bị mất phân quyền thừa kế của cái thuộc tính user trong vấn đề mà xin ActiveSync của mobile á, cho nên nó báo lỗi thôi. Thì chúng ta vào ta rerun, ta change lại cho permission lại thì nó ok ha. Vào đây và chọn đúng user. Rồi các bạn xem clip nha. Rồi, tôi sẽ tiến hành xử lý. Rồi, AD ok. Rồi, team view vô Dũng chấm Nguyễn đó, cái user đang bị lỗi. Rồi, đầu tiên phải kết nối tới AD nè. Rồi. Thì đây là cái lỗi chúng ta kết nối tới AD, ta mở AD lên ha. Rồi, AD lên, đây user luôn nè. Đó. Thì tốt nhất chúng ta chọn expand ra, chúng ta để nó có thuộc tính nhẹ, thuộc tính hơn đúng không? Đây, thì chúng ta nhấp phải nó chọn property user.
Rồi để tôi coi lại cho các bạn. Rồi chọn advanced, đầu tiên là show cái advanced feature. Rồi ví dụ như có cần lỗi vào property, chúng ta chọn tab advanced và chọn vào enhance inherent, chọn cái user nè, chọn property nè, được chưa? Đó, chúng ta chọn expand và nó chọn enhance, chọn ok lại và nó sẽ cảnh báo là, có nghĩa là nó sẽ rewrite lại cái quyền cảnh báo là cái việc này thay đổi về một số thuộc tính, nó sẽ có kết quả trong 62 cái quyền được add ở trong cái user. Nói nôm na là cái user này nó bị lỗi và nó phải bị lắc cái quyền khi mình nó kết nối với các cái thuộc tính từ cái user nó đẩy qua cái agent application. Bởi vì cái quyền này nó sẽ reusable child object, tức là các đối tượng con nó sẽ làm thay đổi và yêu cầu và store vào thời gian để nó đồng bộ. Cái hai container, tức là nếu mà chúng ta làm mà muốn làm cho một user á, thì chỉ apply trên user, còn trên thừa kế á, cái kiến trúc cao hơn này, nó sẽ ảnh hưởng. Có nghĩa là cái việc này á, là thay đổi này nó cần thời gian. Nếu mà chúng ta thay đổi nhiều trên cái RU của user á, thì chúng ta phải có thời gian machine để cho nó đẩy với đồng bộ bên kia. Rồi chưa? Chúng ta quay lại cái trường hợp này, chúng ta chọn user property rồi không? Hãy chọn view nè, chọn advanced feature để nó show thuộc tính ra, để cho nó có cái enhance, chọn property nè. Rồi chúng ta sẽ chọn cái security, được chưa? Chúng ta click vào cái advanced, khi click vào advanced rồi chúng ta click vào enhance cho nó có cái quyền. Cái này là các bạn nhìn thấy nè, nó không có thừa kế nè, cho nên nó sẽ mất những cái quyền đối tượng ở trong agent nó nên nè. Đấy, chúng ta click vào enhance, chúng ta chọn apply. Lúc nãy nè, này có 56 quyền, tức nghĩa tùy theo user nó sẽ được add vào lại các cái thuộc tính của 56 quyền đó, được chưa? Nó sẽ apply lại rồi ok. Rồi chúng ta ok, chúng ta click lại, vậy là xong nha các bạn. Rồi chúng ta thử lại, rồi thử lại, báo user thử lại. Rồi để tôi tự thử luôn, sau đó tôi chụp hình lưu qua. Rồi ok nè, đó nó list xong rồi nè, thấy chưa, thành công. Ok rồi đó. Rồi để tôi sẽ đẩy lên play lại cho các bạn coi. Lúc nãy nó bị lỗi đúng không, bây giờ cái này nó tức là nó không phải lỗi agent mà nó lỗi cái thuộc tính user ở trên AD nha. Thì những cái user nào nó bị thì chúng ta làm thôi, thì vậy thôi. Nếu mà các bạn nào mà không biết thì nó rất là khó, nhưng mà biết rồi thì rất là dễ. Đơn giản vậy thôi các bạn. Rồi để tôi mới share cái điều kiện này không có quay cái điện thoại với tôi, thì bây giờ để tôi gửi cái hình nãy cho các bạn nha. Đây, cái hình mà tôi mới up lên nè, đó xíu nó đang chưa có chạy. Đây là cái hình mà tôi mới fix, tức là click cái đó tôi coi lại cái việc artisan đó thành công không. Đó, đây là đại sớ đã thành công, có xin tất cả bạn nhé. Rồi xong, đơn giản vậy đó. Rồi cái này ông kia muốn cần thì quăng lại cho ông. Rồi các bạn nào thích clip này hay thì cứ share lại thôi. Rồi để cái user bên kia họ nói có một user nữa, chúng ta sẽ làm tương tự nha. Rồi chào họ đi. Thì đây là khách hàng Thái Sơn các bạn. Thái Sơn là cái công ty mà nó chuyên triển khai về EcoScadu á. Tôi nói rồi, đây là nó lỗi trên một số user thôi, có thể là nó lắc hoặc là nó chưa đồng bộ
từ AD lên, hoặc là trong thời gian đó mà tạo trong thời gian có nhiều AD á, các bạn nó xin giữa các cái AD với nhau nó bị mất thuộc tính. Hồi nãy tôi nói là reapply lại á, thì nó sẽ có những cái thuộc tính khoảng 56 thuộc tính nó được update lại. Còn nếu mà chúng ta bị nguyên có AU á thì chúng ta phải chọn AU luôn, chúng ta làm giống như vậy. Và nếu mà AU có số lượng user lớn á, thì thời gian nó sẽ xin lại, tức là nó sẽ đồng bộ giữa các AD với nhau, giữa các cái forest primary AD additional, sau đó nó mới đồng bộ lên chain, hiểu không? Tùy theo cái con chain mà chúng ta chọn DNS local về đâu thì sau đó nó sẽ update lại. Như cái con nãy nó rất là nhanh đúng không? Tôi chỉ chain cái là lên trên cái phần kia apply lại nó xin lại thôi. Đây là cái lỗi mà tôi cũng bị đau điếng mấy ngày trời, tức là nghiên cứu ra chứ không phải đơn giản có. Đây ví dụ ông Ngô Tuấn nè, ông IT ông bị lỗi. Ok, sao user này lỗi hả? User này cũng lại làm lại đúng không? Ok, phải làm lẹ quá, bên kia không thấy. Rồi làm lại nha các bạn. Rồi property, chọn CQ nè, đó, chọn tab advanced, đó, tab advanced nè, thấy không? Rồi tại đây nè, do cái nền heritage cái gì đó, cái đối tượng để nó apply lại, chúng ta chọn lúc mà nó enhance, tức là thừa kế các thiết bị của AD lại. Đó, thường là những cái thằng nào mà chúng ta bị á, nó sẽ báo lỗi. Đây nè, click lại thì cái việc thay đổi này nó sẽ làm sẽ có kết quả là 56 cái quyền nó được thay đổi trên thuộc tính access control của user. Bởi vậy cái quyền này nó có thể là ảnh hưởng đến các cái đối tượng con của cái user đó. Thì cái việc thay đổi này anh này anh không biết, cho anh click lại. Ok chưa? Rồi chúng ta chọn yes, rồi chúng ta chọn apply, chúng ta ok là xong. Được chưa? Ok, đơn giản vậy thôi. Rồi đây là nó hơi là nó lỗi từng user thôi chứ không có lỗi nguyên AD, nó mới nguy hiểm. Nó không apply được mấy đối tượng ở trên là chain nè, đây nè, là chain Thái Sơn gì nè. Yes. Vậy nha. Rồi ok, xin chào các bạn nha, hẹn các bạn clip sau. Rồi những cái nào mà tôi thấy chất lượng thì các bạn thấy cứ hay cứ ấy thôi, like và share lên.